Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Tình hình lợn nhập lậu vùng biên giới. Với Thái Lan, mặc dù tuần qua giá heo Việt Nam có xu hướng giảm nhưng vẫn chênh ở mức tương đối hấp dẫn, thì heo từ Thái Lan vẫn đổ về nhiều, tập trung tại các cửa khẩu phía Nam. Tại Việt Nam vẫn hiện là nước có giá heo hàng đầu trong khu vực. Tuy chênh lệch không quá đáng kể so với khu vực miền Nam của Trung Quốc, nhưng cao hơn từ 10 đến 15.000 đồng trên kg so với giá heo tại Lào, Campuchia, Thái Lan, khiến cho dòng chảy heo từ các nước này về Việt Nam vẫn tiếp tục. Bất chấp Việt Nam kiểm soát chặt chẽ biên giới. Tại cửa khẩu biên giới phía Nam, kể từ cuối tuần trước, thương nhân cho biết do có đoàn kiểm tra tại Kiên Giang nên heo về Việt Nam tạm ngưng, nhưng thương lái có xu hướng chuyển sang đi cửa khẩu Hoa Lư, Bình Phước hoặc Sa Mát, Tây Ninh với lượng heo đạt từ 1.000 đến 1.500 con trên ngày, gồm cả heo Campuchia. Bước sang tuần này, tại các cửa khẩu kể trên, mặc dù Việt Nam đã tăng cường kiểm soát, nhưng heo Thái Lan và Campuchia vẫn được đưa về mạnh do chênh lệch giá cao, khiến về lẻ từ giữa tuần này đạt 2 đến 3.000 con trên ngày. Trong trường hợp các cửa khẩu trên bị kiểm soát, thì các cửa khẩu tại Tây Nguyên có thể được tính đến do sự chênh lệch giá heo Việt Nam với các nước Lào, Campuchia và Thái Lan đang rất hấp dẫn, tạo động lực cho thương lái gom hàng và chấp nhận mất tiền chung chi lên tới 500 đến 1.000 đồng một con. Tại cửa khẩu biên giới miền Trung, trong những ngày cuối tuần trước, heo Thái Lan vẫn về trên 1.000 con trên ngày, chủ yếu đưa đi tiêu thụ tại chợ Ngọc Lũ và các lò mổ khu vực Hà Nội. Heo nái về qua Lào do không đi lồng riêng nên heo hay bị cháy xước, bị hỏng, nhưng giá bán về tới cửa khẩu chỉ 57 đến 58.000 đồng trên kg. Sau khi cân lại, chênh lệch từ 3 đến 4.000 đồng trên kg so với giá heo nội thì các thương lái vẫn làm. Tuy nhiên, bước sang đầu tuần này, do giá heo miền Bắc hạ nhiệt nhanh và chất lượng heo Thái Lan về kém nên thương lái không còn mặn mà như các tuần trước đó. Với Trung Quốc, do giá heo giữa Việt Nam và Trung Quốc ở mức tương đương nên dòng lưu chuyển giữa hai nước không được thực hiện. Với sự kiện ngày 15 tháng 8, tại Hà Giang đã thông quan khôi phục hoạt động tái lối mở cửa cư dân biên giới cửa khẩu Phó Bảng Việt Nam, Đồng Cán Trung Quốc. Điều này khiến dòng lưu chuyển heo giữa hai nước được nối lại, tuy nhiên sẽ không mạnh mẽ do sự chênh lệch giá không hấp dẫn. Phủ nhận thông tin heo chết hàng loạt tại Indonesia do tiêm vaccine của Việt Nam. Một tờ báo mạng của Philippines vừa đăng thông tin một trại heo ở Philippines chịu thiệt hại hàng triệu USD sau khi tiêm vaccine dịch tả heo châu Phi của một doanh nghiệp Việt Nam sản xuất. Tháng 7 năm 2023, có 300.000 liều vaccine dịch tả heo châu Phi AVAX ASF Life của công ty cổ phần AVAX Việt Nam đã được công ty KPP Power Commodity Inc. của Philippines nhập khẩu chính thức về Philippines. Để ngăn chặn dịch tả heo châu Phi, sau khi hai bên hợp tác thử nghiệm loại vaccine này, Cục Thú y của Philippines cũng đã đề nghị công ty AVAX Việt Nam phối hợp cung cấp 1.000 liều vaccine loại này để thử nghiệm trên 1.000 heo được tiêm đều cho kết quả an toàn. Cơ quan có thẩm quyền của Philippines đã công bố kết quả đánh giá vaccine của Việt Nam đạt an toàn. 100% heo được tiêm AVAX ASF Life đáp ứng miễn dịch sinh kháng thể. Hiện nay, cơ quan thẩm quyền của Philippines đang thúc đẩy các doanh nghiệp của Philippines khẩn trương hoàn tất thủ tục đăng ký nhập khẩu vaccine dịch tả heo châu Phi của Việt Nam. Thế nhưng mới đây, trang tin Rapper của Philippines đã đăng bài viết ngày 20 tháng 8 phản ánh việc tiêm vaccine dịch tả heo châu Phi do công ty cổ phần AVAX Việt Nam sản xuất đã khiến hàng loạt đàn heo tại một trang trại mang tên PT Indo Tita Suka trên đảo Paula Balan của Indonesia bị chết. Rapper dẫn lời một nguồn tin chưa xác thực rằng sau 6 tuần tiêm chủng, tỷ lệ heo chết tại trại ở đảo Pulau Balan tăng chóng mặt, cho đến khi tổng đàn chỉ còn khoảng 20%. Trang tin này cũng đã dẫn lời một số chuyên gia về heo tại trang trại này cho biết. Nguyên nhân khiến heo chết bắt nguồn từ việc tiêm vaccine, từ đó tăng khả năng lây nhiễm virus dịch tả heo châu Phi trong đàn. Rapper cho biết, việc tiêm vaccine của công ty AVAX Việt Nam khiến đàn heo chết, làm cho trang trại PT Indo Titasuka thiệt hại hàng triệu USD. Sau khi có thông tin này, ông Nguyễn Văn Điệp, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần AVAX Việt Nam, đã chính thức có thư gửi bà Pinkipe Tobiano, Giám đốc điều hành công ty KPP Power Commodity Inc. khẳng định thông tin trang trại PT Indo Titasuka bị thiệt hại hàng triệu USD do vaccine của AVAX Việt Nam là hoàn toàn không thể tin được.
Vì tới nay, công ty Avac Việt Nam vẫn chưa nhận được bất cứ thông tin thiệt hại nào cũng như tố tụng liên quan đến thiệt hại hàng triệu USD như vậy. Tăng cường quản lý kiểm soát giết mổ lợn. Trước tình hình dịch bệnh dịch tả heo châu Phi vẫn đang diễn biến phức tạp, thì việc tăng cường quản lý kiểm soát giết mổ lợn sẽ giúp phòng chống hiệu quả dịch bệnh trên gia súc, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng. Do đó, theo Cục Thú y, các tỉnh, thành phố có hệ thống trạm chăn nuôi và thú y cấp huyện thuộc Chi cục Quản lý chuyên ngành thú y cấp tỉnh trực tiếp thực hiện kiểm soát giết mổ tại các cơ sở giết mổ. Công tác kiểm soát giết mổ do nhân viên của Chi cục hoặc hợp đồng lao động với Chi cục chăn nuôi và thú y thực hiện. Lực lượng này đã được đào tạo qua các lớp kiểm dịch, kiểm soát giết mổ, kiểm tra vệ sinh thú y có trình độ từ trung cấp chăn nuôi và thú y trở lên. Công tác quản lý hoạt động giết mổ ở các địa phương như Bình Định, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận. Số cơ sở giết mổ nhỏ lẻ giảm dần, trong khi cơ sở giết mổ tập trung tăng về số lượng và quy mô và công suất giết mổ. Triển lãm thủy sản quốc tế Vietfish 2023 giới thiệu thủy sản Việt Nam chất lượng. Triển lãm thủy sản quốc tế Vietfish 2023 với chủ đề Điểm đến kết nối chất lượng vừa được khai mạc tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn. Vietfish là triển lãm thủy sản lớn nhất ở Việt Nam và mang tầm quốc tế. Trải qua 24 lần tổ chức, Vietfish 2023 tiếp tục nhận được sự quan tâm và tham gia của các doanh nghiệp trong và ngoài nước khi quy tụ hơn 220 công ty với trên 420 gian hàng đến từ Việt Nam cùng 14 quốc gia và lãnh thổ bao gồm Trung Quốc, Hàn Quốc, Thái Lan, Malaysia, Ấn Độ, Myanmar, Singapore, Đài Loan, Philippines, Nhật Bản, Bỉ, Mỹ, Hàn Quốc và Úc. Với chủ đề điểm đến kết nối chất lượng, triển lãm thủy sản quốc tế Vietfish 2023 sẽ giới thiệu đến quý khách hàng quốc tế những sản phẩm thủy sản chất lượng cao, đa dạng và tiện lợi. Dự báo sản xuất và xuất khẩu gia cầm, thịt lợn, trứng của Brazil năm 2023 tăng. Hiệp hội Protein thịt Brazil dự báo sản xuất và xuất khẩu gia cầm, thịt lợn, trứng của Brazil sẽ tăng. Theo ABPA, sản lượng thịt gà của Brazil năm 2023 sẽ đạt 14,95 triệu tấn, tăng 3% so với năm 2022. Sản lượng cung cấp cho thị trường nội sẽ đạt 9,85 triệu tấn, tăng 1,5% so với năm 2022. Với mức này, mức tiêu thụ thịt gà bình quân đầu người sẽ duy trì ở mức 46 kg trong năm nay, tăng 1,5% so với mức 45,2 kg trong năm 2022. Lần đầu tiên trong lịch sử, ngành này sẽ xuất khẩu vượt 5 triệu tấn nếu các dự đoán của ABPA chính xác. Năm nay, dự báo xuất khẩu đạt 5,2 triệu tấn, tăng 8% so với năm 2022 là 4,82 triệu tấn. Đối với thịt lợn, ABPA dự báo tổng sản lượng vượt quá 5 triệu tấn, đạt 5,05 triệu tấn, tăng 1,5% so với năm 2022. Đối với trứng, tổng sản lượng trứng gia cầm của Brazil dự kiến sẽ đạt 52,55 tỷ quả, tăng 1% so với mức 52,06 tỷ quả năm 2023. Mức tiêu thụ trứng bình quân đầu người ở Brazil dự kiến sẽ tăng khoảng 242 quả vào cuối năm 2023, tăng 0,5% so với mức tiêu thụ 2,41 quả trong năm 2022. Về xuất khẩu, dự báo xuất khẩu trứng của Brazil là 32,5 nghìn tấn, tăng 240% so với tổng xuất khẩu năm 2022 là 9,47 nghìn tấn. Ông Ricardo Santin, Chủ tịch ABPA cho rằng có sự thay đổi trong xuất khẩu trứng năm 2023. Với sự gia tăng đáng kể từ Nhật Bản và thị trường Đài Loan, dự kiến xuất khẩu trứng sẽ chiếm 1% trong tổng sản lượng trứng của Brazil. Đây là một thành tựu quan trọng của ngành, tạo cơ hội mới cho các nhà sản xuất. Những tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!